Nghệ sĩ ưu tú chuyên vào vai lãnh đạo công an chính trực, bản lĩnh, tuổi xế chiều bình yên, về vườn trồng cây, nuôi gà. Nhắc đến nghệ sĩ ưu tú Văn Báu, khán giả sẽ nhớ ngay đến hình ảnh một thủ trưởng cơ quan điều tra nghiêm nghị, bản lĩnh trong series phim truyền hình nổi tiếng Cảnh sát hình sự. Hiện tại, ông tận hưởng tuổi già ở nhà vườn trên Ba Vì bên người vợ thứ hai là một nhà thơ kém ông 6 tuổi. Nam diễn viên chuyên vào vai lãnh đạo công an. Gần 30 năm trước, nghệ sĩ ưu tú Văn Báu được khán giả nhớ tới với 40 tập phim, chia làm 8 phần, về 8 vụ án khác nhau trong series Cảnh sát hình sự phát sóng năm 1996. Phim thực hiện suốt hơn 2 năm trời và được khán giả hưởng ứng nhiệt liệt. Trong phim này, Văn Báu vào vai chiến sĩ cảnh sát Chu Văn Hòa, định hình khuôn mẫu của những chiến sĩ công an trên phim. Cùng với những tên tuổi như Võ Hoài Nam, Họa Thúy, Hoàng Hải, nghệ sĩ Văn Báu đã tạo nên một trong những tác phẩm về đề tài phòng chống tội phạm thành công nhất trên màn ảnh nhỏ Việt Nam. Đến nay, dù đã lên sóng được hàng chục năm, nhưng Cảnh sát hình sự vẫn để lại ấn tượng sâu đậm trong lòng khán giả. Nghệ sĩ Văn Báu sinh ra trong một gia đình có truyền thống làm nghệ thuật. Tuy nhiên, ông bén duyên với điện ảnh khá muộn. Ở độ tuổi 40, nam nghệ sĩ được mời vào vai một thiếu úy quản giáo trong bộ phim Câu chuyện người tù. Vai diễn được nhiều người khen ngợi, có phần đưa nghệ sĩ Văn Báu đến với môn nghệ thuật thứ 7. Sau này, ông tiếp tục nhận vai công an trong các phim Lời sám hối muộn màng, Làng cát, Trò chơi sinh tử, Bí mật những cuộc đời, Chạy án 1, Chạy án 2, Bí mật tam giác vàng. Trong phim Việt, có lẽ Văn Báu là diễn viên đóng công an nhiều nhất. Ông gây ấn tượng với hình tượng chiến sĩ công an, đặc biệt là vai thủ trưởng cơ quan điều tra trong hầu hết bộ phim đình đám suốt hàng chục năm qua, khiến nhiều người thậm chí lầm tưởng Văn Báu là công an thật. Nghệ sĩ ưu tú Văn Báu chia sẻ, giờ thì ít khán giả nhầm lẫn tôi là công an lắm vì họ biết tôi chỉ là diễn viên. Còn thực chất tôi là diễn viên xuất thân từ quân đội, từng tham gia chiến trường phục vụ tuyến lửa, bộ đội chiến đấu ở đâu thì anh em văn công biểu diễn ở đó. Sau này tôi bị sức ép của bao nên ra quân và tham gia làm nghệ thuật. Chính thời gian đi bộ đội đã giúp tôi có tư liệu để góp mặt trong series phim Cảnh sát hình sự. Tôi không được đào tạo nghiêm túc mà chỉ là diễn viên tay ngang. Vài năm nay, nam diễn viên sinh năm 1952 ít đóng phim phần vì tuổi già, phần vì ông chỉ nhận vai thực sự thích hoặc có thời gian quay ngắn. Chủ yếu chữa cháy cho đoàn phim thì cần gấp diễn viên có kinh nghiệm. Nghệ sĩ cười nói, giờ tiêu chuẩn đã khác. Các em được đào tạo bài bản và có sự hỗ trợ của khoa học kỹ thuật. Tại sao không đưa lớp trẻ lên đóng vai công an trong khi khán giả trông thấy tôi như nhớ lại thời bao cấp? Tôi có nói với mọi người rằng vai công an rất đặc thù, vào vai không dễ và thoát vai cũng không dễ. Nhiều người có quan niệm sai lầm trong cách chọn diễn viên, cứ nghĩ ai đã sẵn vào vai công an rồi thì mới tiếp cho tiện. Mặc dù vào vai công an ở các vị trí khác nhau, lúc là trưởng phòng xét hỏi, khi là trưởng phòng hình sự, rồi giám đốc công an, nhưng tôi đều hoàn thành tốt trong khả năng của mình. Song nếu cứ đóng mãi những nhân vật như vậy sẽ lặp lại theo lối mòn. Vì vậy, mùng 6 tháng 7 năm nay, nghệ sĩ ưu tú Văn Báu đã chia tay các vai diễn công an về làm dân thường trên màn ảnh. Tuổi xế chiều kín tiếng, bình yên bên người vợ thứ hai. Dù được nhiều khán giả yêu mến nhưng nghệ sĩ ưu tú Văn Báu lại sống kín tiếng, hiếm khi chia sẻ về đời tư. Được biết, nam nghệ sĩ đi bước nữa khi đã ở tuổi ngoài 60, người vợ thứ hai của ông là con một nhà thơ nổi tiếng và cũng làm nhà thơ. Ông không dùng mạng xã hội và cũng hiếm khi trả lời báo chí. Ông cho biết có thời gian dùng Facebook nhưng không thể trả lời hết bình luận của khán giả, trong khi nghệ sĩ thì sống nhờ công chúng. Thêm nữa, sau lần bị một người vô văn hóa nhắn tin với những lời lẽ xúc phạm, nghệ sĩ ưu tú Văn Báu chọn cách không đáp trả mà từ bỏ mạng xã hội. Nghệ sĩ ưu tú Văn Báu năm nay đã 72 tuổi nhưng vẫn rất nhanh nhẹn dù gương mặt già đi rất nhiều. Vài năm qua, ông ít đóng phim của VTV vì cho rằng mình không còn phù hợp để vào vai công an nữa với lý do đã có tuổi và có ông công an nào gầy queo như mình đâu. Ở tuổi 72, nghệ sĩ ưu tú Văn Báu đang tận hưởng cuộc sống tuổi già nhàn nhã. Sau khi chia tay người vợ đầu vì nhiều điểm không phù hợp, ông quen người phụ nữ hiện tại kém mình 6 tuổi mà nghệ sĩ ưu tú Văn Báu nhận xét là rất nghị lực. Bà sống một mình sau khi chồng mất cho tới khi gặp nam diễn viên. Nghệ sĩ ưu tú Văn Báu nói bà là nhà thơ có uy tín trong làng văn chương, hiện có các tác phẩm in ở nước ngoài nhưng không chia sẻ gì thêm. Trước khi đến với nhau, họ đều có 2 con gái, giờ đã trưởng thành. Ông khoe có tổng cộng 9 cháu ngoại, cả trai lẫn gái, từ cuối tuần là chúng lại về thăm ông bà. Ngoài căn nhà ở An Dương, vợ chồng nghệ sĩ thường xuyên sống tại căn nhà vườn Ba Vì, hàng ngày trồng cây, nuôi gà như lời ông nói. Đã 12 năm qua, vợ chồng nghệ sĩ tận hưởng cuộc sống như vậy bởi các con đều ở riêng. Những năm gần đây, vì lý do tuổi tác và sức khỏe, nghệ sĩ ưu tú Văn Báu ít đóng phim hơn trước. Thi thoảng, ông nhận lời quay quảng cáo hay góp mặt trong một vài bộ phim ngắn. Tuy vậy, vừa qua, nam nghệ sĩ bất ngờ tái xuất màn ảnh nhỏ với một vai diễn hoàn toàn mới trong bộ phim kinh dị Tết ở làng địa ngục. Được biết trong phim, ông đảm nhận vai cụ Khảm, một nhân vật bí ẩn sống trong ngôi làng có tên địa ngục.